Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Trong Resident Evil, có một nhân vật mà chúng ta đã gắn bó từ khi cô ấy còn tấm bé đến khi trở thành một thiếu nữ xinh đẹp. Các bạn đoán được đó là ai không? Đó chính là Shirley Birkin. Lý do nhà Mọt làm về Shirley không chỉ bởi cô bé là điểm nhấn không thể thiếu để góp phần bộc lộ tính cách của Claire Redfield. Bên cạnh đó, gia cảnh và hoàn cảnh của Sherry cũng khá là số má đấy nhé. Chưa kể đến việc Sherry đã có một cuộc dậy thì cực kỳ thành công đó nha. Giờ thì hãy cùng em gái Mọt tìm hiểu tất tần tật về Shirley Birkin thôi nào. Where are we? China. Obviously, but where? Why? Don't know, don't care. I just know I am done being their guinea pig. What did they do to you? Plenty. They said something about using my antibody to enhance the C virus. Oh no. What else did they say? You know anything about an Albert Wesker? What? Take that as a yes. Shirley Birkin, đứa trẻ bước ra từ đống tro tàn. Sau khi Mọt làm video về William Birkin, rất nhiều anh em đã nhắn tin comment bảo Mọt rằng làm video về con gái của gã là Shirley Birkin đi cho đủ bộ, mà Mọt Game thì không biết từ chối fan là gì. Vậy nên, video ngày hôm nay chúng ta có Shirley Birkin. Cô bé Shirley Birkin là một nhân vật có số phận đặc biệt trong series Resident Evil, xuất hiện lần đầu tiên trong Resident Evil 2 cùng với Ada Wong, đảm nhận vai trò nhân vật hỗ trợ. Cô bé hỗ trợ cho tuyến truyện của Claire Redfield và Ada hỗ trợ Leon S. Kennedy. Tuy vậy, trong khi Ada Wong ngày càng trở nên quan trọng và góp mặt dày hơn trong những phần game sau đó, thì Shirley lại mất hút. Cô bé chỉ trở lại ở Resident Evil 6 với vai trò một trong những nhân vật chính chia sẻ vai trò với nhiều nhân vật khác do người chơi điều khiển như Leon, Chris, Ada, Jack, Helena. Đó không phải là điều không may duy nhất của Shirley. Ngay trong cốt truyện game, cô bé cũng có phần lớn thời gian sống trong cảnh bị kiềm chế, ngay cả sau khi thoát khỏi Raccoon City. Hãy cùng tìm hiểu về cuộc đời của Shirley Birkin qua những thông tin mà Mọt tìm kiếm và tổng hợp nha. Thuở ấu thơ thiếu thốn tình thương của gia đình. Shirley Birkin sinh vào khoảng năm 1986, là con gái duy nhất của hai nhà vi trùng học William Birkin và Annette Birkin. Cha và mẹ của Shirley đã gặp nhau khi cùng làm việc trong khu vực thí nghiệm bí mật của Umbrella tại dãy núi Arklay, nằm ở ngoài ngoại ô Raccoon City. Cả hai nhà nghiên cứu này luôn đặt công việc nghiên cứu lên hàng đầu. Vì thế, từ nhỏ, Shirley không nhận được nhiều quan tâm chăm sóc từ bố mẹ. Ngay cả sau khi William Birkin được thăng tiến, nắm trong tay dự án nghiên cứu G-Virus và cả nhà chuyển vào thành phố Raccoon để tiện làm việc trong khu Nest, Shirley vẫn bị bỏ lại một mình. Rất ít tư liệu nhắc về giai đoạn này của Shirley. Cô bé được cho vào học tại trường tiểu học khu Tây Raccoon và có vẻ như sống một cuộc đời đơn độc. Annette đã tặng Shirley một mặt dây chuyền đẹp vào ngày sinh nhật thứ 11, nhưng thực ra bên trong chứa chìa khóa dự phòng dẫn đến bí mật của dự án G-Virus. Thật trớ trêu, chính chiếc mặt dây chuyền đó lại giúp Shirley được bố mẹ chú ý nhiều hơn đến sự an toàn của cô bé. Không phải họ quan tâm đến Shirley, mà họ chỉ quan tâm đến sự an toàn cho công trình của mình. Biến cố tại Raccoon City. Ngày 22 tháng 9 năm 1998, một toán đặc nhiệm USS Umbrella Security Service, một đội hành động tư nhân thuộc sở hữu của Umbrella, đã đột nhập vào Nest. Họ bắn hạ William Birkin để cướp lấy chiếc vali chứa mẫu G-Virus và T-Virus. Với mẫu còn lại giấu trong người, William tự tiêm vào mình rồi trở thành một con quái vật gọi là G-Monster. William đuổi kịp đội USS tại đường cống ngầm và giết tất cả những ai trong tầm mắt. Ông ta ăn hết những ống mẫu G-Virus còn lại để nó không lọt vào tay người khác và giẫm nát các ống mẫu T-Virus trước khi bỏ đi. Những con chuột mang mầm T-Virus từ đó lây nhiễm vào hệ thống nước sinh hoạt rồi phát tán ra khắp thành phố. Ngày 24 tháng 9 năm 1998, đỉnh điểm của dịch T-Virus khiến 10.000 người dân thành phố biến thành zombie và tấn công bất cứ ai họ gặp.
Sherry lúc này đang ở nhà, nhưng sau nhiều ngày chờ đợi không thấy bố mẹ trở về, còn bên ngoài lại xảy ra hỗn loạn, nên cô bé quyết định tìm đến sở cảnh sát thành phố để được an toàn. Khi đến được sở cảnh sát, cô bé nhận ra nơi đây cũng đã thất thủ, các cảnh sát lần lượt bị biến thành zombie và lang thang khắp tòa nhà. Không thể trở ra đường vì bên ngoài còn nguy hiểm hơn, cô bé đành lẫn trốn khắp nơi trong tòa nhà sở cảnh sát. Đúng lúc này, hai người trẻ tuổi xuất hiện là chàng trai Leon S. Kennedy đến sở cảnh sát nhận việc ngày đầu tiên đi làm và cô nàng Claire Redfield đến để tìm anh trai Chris Redfield. Cả hai bất ngờ bị mắc kẹt khi đại dịch zombie xảy ra trong thành phố và đành phải chạy vào sở cảnh sát, hy vọng sẽ có lực lượng sống sót cùng tìm cách thoát khỏi thành phố. Cả hai nhận ra sở cảnh sát đã thất thủ, nhưng trong khi lang thang tìm cách thoát, họ đã gặp Sherry. Cả ba người cùng nhau tìm một con đường để rời khỏi sở cảnh sát an toàn, rồi sau đó thoát khỏi thành phố. Trong khi Claire dẫn Sherry đi ra lối hầm xe để bên ngoài, thì lão giám đốc cảnh sát Brian Irons xuất hiện, tấn công bất ngờ và bắt cóc Sherry đi. Lão cảnh sát vừa biến chất vừa biến thái này đã biết việc Sherry đang giữ bí mật của vợ chồng Birkin nên muốn tìm nó và từ đó cướp lấy công trình G-Virus đem bán. Sherry bị mang đến trại trẻ mồ côi của thành phố Raccoon và đã trốn thoát khỏi căn phòng nhốt của mình. Cô bé phải luồn lách trong các phòng của tòa nhà để tránh bị lão Brian tìm thấy trước khi được Claire đến cứu. Trong khi cùng Claire chạy thoát xuống đường cống ngầm thì Sherry bị ngất và bị William tìm thấy rồi tiêm G-Virus vào người. Do cô bé và William có cùng huyết thống nên con quái vật đang điều khiển thân xác của ông ta chọn cô để làm thế hệ vật chủ kế tiếp. Claire phát hiện Sherry bị nhiễm virus nên mang cô bé xuống Nest. Tại đây, cô gặp và thông báo cho Annette về tình trạng của Sherry. Cả hai người cùng hợp tác tìm cách bào chế vaccine cứu mạng cô bé. Ống vaccine đổi bằng mạng sống của Annette đã hoạt động tốt khiến Sherry thoát khỏi G-Virus, nhưng William vẫn tiếp tục truy đuổi nhóm người còn sống sót này. Claire và Leon tìm được một đường thoát mới là qua hệ thống xe lửa ngầm bên dưới Nest. Nó xuyên qua lòng núi và kết nối ra bên ngoài. Tuy nhiên William tiếp tục đuổi theo và xâm nhập đoàn tàu. Hệ thống tự vệ của đoàn tàu phát hiện sinh vật nguy hiểm xâm nhập nên kích hoạt hệ thống tự hủy. Leon và Claire phải chiến đấu một trận cuối cùng, đánh gục G-Monster và bỏ nó lại phía sau trong toa tàu trước khi hệ thống tự hủy phát nổ. Claire, Leon và Sherry thoát khỏi cửa hầm, bước đi trên đường xa lộ với tương lai vô định phía trước. Tuy vậy, họ vẫn quyết tâm sẽ chống lại Umbrella nếu có cơ hội. Tuổi thơ bị giam lỏng. Sau khi Claire rời đi để tìm anh trai Chris, thì Leon và Sherry bị mật vụ Mỹ bắt giữ. Sherry do từng nhiễm và thoát khỏi G-Virus nên trong cơ thể của cô bé có kháng thể đặc biệt. Mật vụ Mỹ đã đưa cô bé vào chương trình bảo vệ nhân chứng, nhưng thực ra là giam lỏng rồi lấy mẫu máu nghiên cứu một loại vũ khí sinh học riêng. Leon thì đạt được một thỏa thuận với mật vụ là anh sẽ gia nhập lực lượng chống vũ khí sinh học của tổ chức này. Sherry được giao cho một quan chức cao cấp của chính phủ là Derek C. Simmons để bảo vệ trước sự dòm ngó từ các tổ chức quan tâm đến vũ khí sinh học, đặc biệt là Albert Wesker. Tuy nhiên, chính Simmons đã dùng các mẫu máu của Sherry để nghiên cứu một loại vũ khí sinh học riêng. Sau nhiều năm nắm giữ Sherry, nhóm của Simmons đã chế tạo thành công C-Virus. Gia nhập lực lượng đặc biệt để đổi lấy tự do. Cái chết của Wesker năm 2009 dưới tay của Chris Redfield và lực lượng BSAA đã gỡ đi kẻ săn lùng lớn nhất nhắm vào Sherry. Từ đó, Sherry nhận được lời đề nghị tham gia lực lượng mật vụ của chính phủ. Đây là cơ hội để cô gái Sherry Birkin, lúc này đã ngoài 20 tuổi, thoát khỏi cuộc sống bị giám sát liên tục. Sherry nhận lời và bắt đầu quá trình huấn luyện trở thành một nhân viên của chính phủ. Đến năm 2012, Sherry được điều về hoạt động tại Divisions of Security Operations, viết tắt là DSO, một lực lượng của Mỹ chuyên điều tra và ngăn chặn các âm mưu sử dụng vũ khí sinh học. Cùng lúc đó, C-Virus cũng được cơ bản hoàn thành và được thử nghiệm ở nhiều nơi trên thế giới, trong đó có một số quốc gia chìm trong nội chiến là Estonia. Nhận ra mối nguy về C-Virus đang hiện hiện, DSO ra lệnh cho Sherry bí mật thâm nhập vào Estonia, tìm một người tên là Jeff Mueller. Đây là đứa con trai thất lạc của Wesker đang mang trong người một kháng thể đặc biệt có thể dùng để điều chế vaccine chống lại C-Virus. Tại Estonia lúc này đang xảy ra một đợt tấn công vũ khí sinh học
và Jack vốn đang làm lính đánh thuê, đang chạy trốn khỏi sự truy đuổi của chính quyền. Sherry gặp Jack và được ra điều kiện 50 triệu đô la để anh theo cô về Mỹ. Trong khi đang thoát khỏi Edonia, họ bị một con quái vật to lớn truy đuổi không ngừng. Cả hai gặp được đội Alpha của BSAA do Chris Redfield chỉ huy. Mặc dù trong mặt của Jack khá quen thuộc, nhưng Chris vẫn tổ chức giải cứu cho hai người. Chiếc trực thăng đưa Sherry và Jack thoát khỏi Edonia bị con quái vật Urstanak tấn công khiến nó rơi xuống một dãy núi. Sherry nhận ra tuy đã được chữa khỏi G-Virus năm xưa, nhưng một phần của nó vẫn còn trong cơ thể của cô và cho cô một khả năng hồi phục đáng kể. Hai người chưa kịp tìm đường thoát khỏi vùng núi thì bị Neo Umbrella bắt giữ. Cả hai bị đưa về căn cứ tại Trung Quốc và bị giữ suốt 6 tháng tại đó. Họ trải qua rất nhiều thí nghiệm do thể chất đặc biệt của mình với các loại virus. Jack thì thừa kế dòng máu đặc biệt của Wesker, trong khi Sherry mang phần đặc biệt còn lại của G-Virus. Sau nhiều nỗ lực, cả hai đã thoát khỏi nơi giam giữ và chạy qua khu vực thí nghiệm để thoát ra đường. Thành phố Liangshan, Lan Tường, một thành phố giả tưởng trong game, lúc này chứng kiến một cuộc tấn công khủng bố bằng C-Virus và trở nên hỗn loạn. Sherry bắt liên lạc được với Simmons, hiện đang là chỉ huy trực tiếp của cô, và hẹn một địa điểm giải cứu. Trong hành trình đến chỗ hẹn, hai người đã gặp được cặp đôi Leon và Helena. Sherry được báo rằng Simmons chính là kẻ phản bội và là chủ mưu đứng đằng sau C-Virus. Cô cũng cho nhóm Leon biết rằng mình đã hẹn gặp Simmons tại địa điểm giải cứu. Bốn người bắt đầu kế hoạch đối mặt với kẻ thù ác đứng đằng sau tất cả chuyện này. Khi đến điểm hẹn, Sherry liền hỏi Simmons về âm mưu lớn của ông ta. Simmons thừa nhận âm mưu của mình và cho biết Tổng thống Mỹ Adam Benford cũng đã thiệt mạng trong một vụ tấn công bằng C-Virus. Khi Simmons ra lệnh cho lính của mình bắn Leon, thì Sherry cùng Jack được lệnh đi trước để Leon ở lại giải quyết ân oán cá nhân với kẻ thù đã vu oan cho mình. Nhưng chưa kịp chạy xa thì cả hai bị đội quân đột biến Travel của Carla Radames bắt giữ. Bà ta vốn là kẻ dưới quyền của Simmons, nhưng giờ đã lộ rõ ý định muốn phản bội để theo đuổi ý đồ riêng. Sherry và Jack lại bị đưa đến một nơi khác để giam giữ, lần này là một trung tâm nghiên cứu dưới đáy biển. Chris đã dẫn đội BSAA tấn công vào trung tâm này và giải thoát cho hai người. Đúng lúc này, con quái vật nằm trong kén khổng lồ ở trung tâm thí nghiệm đã nở ra. Chris và đồng sự Pierce quyết định ở lại chặn đường để cho Sherry và Jack trốn thoát trước. Nhóm Sherry chạy xuống đường hầm xe lửa bên dưới khu thí nghiệm để tìm đường ra ngoài thì bị chặn bởi Urstanak. Cả hai không còn cách nào khác, phải cùng phối hợp liều chết để tiêu diệt dứt điểm kẻ phá rối phiền phức này. Sau khi thoát khỏi thảm họa, Jack rời đi và để lại cho Sherry một ống chứa mẫu máu của mình, kèm lá thư nói rằng anh đã giảm giá từ 50 triệu đô la xuống còn 50 đô la. Từ mẫu máu của Jack, vaccine chữa C-Virus đã được bào chế thành công, giúp giải thoát nhân loại khỏi hiểm họa của vũ khí sinh học C-Virus. Thông tin về Sherry Birkin liên tục thay đổi qua các bản game. Không chỉ là một cô bé không may, Sherry Birkin còn bị thay đổi thông tin liên tục qua sự phát triển của series Resident Evil. Các chi tiết được thay đổi, thậm chí phủ nhận lẫn nhau khiến lý lịch của Sherry giống như một tờ giấy bị tẩy xóa lung tung. Trong phiên bản Resident Evil 2 gốc, câu chuyện được chia ra 4 kịch bản dành cho hai nhân vật chính bao gồm Claire A, Claire B, Leon A và Leon B. Hành trình của Sherry cũng vì vậy mà bị ảnh hưởng theo. Trong Claire A, Sherry ngã xuống một căn hầm trong cống sau đó bất tỉnh. Điều này tạo cơ hội cho William tìm đến và lây nhiễm G-Virus vào cô bé. Sự cố này khiến Claire phải phối hợp với Annette điều chế vaccine để cứu cô bé. Sau khi vaccine tiêm vào người có tác dụng, hệ miễn dịch của cô bé đẩy lui được G-Virus. Sherry hết sốt và tỉnh lại. Tuy nhiên ở phần Claire B thì Sherry không bị ngã và chuyện nhiễm virus cũng hoàn toàn không xảy ra. Trong phần truyện The Little Runaway Sherry phát hành năm 1998 dưới dạng tiểu phẩm qua radio, thì Sherry sau khi thoát khỏi Raccoon City lại lưu lạc một lần nữa. Leon và Claire bất ngờ bị một toán quân khác tấn công, khiến Sherry chạy lạc vào vùng núi Arklay rồi rơi vào một đợt bùng phát virus khác tại ngôi làng Stoneville.
Tại đây, Sherry gặp một cô bé là Meg và cùng nhau chạy thoát xuôi xuống hạ lưu dòng sông. Tuy nhiên sau đó, phần epilogue của Resident Evil 3 Nemesis về bộ ba Leon, Claire và Sherry lại mang thông tin phủ nhận hoàn toàn câu chuyện của The Little Runaway Sherry. Thay vào đó, Sherry và Leon bị mật vụ Mỹ bắt giữ, còn Claire ra đi tìm anh trai là Chris. Tài liệu Wesker Report, bản báo cáo của Wesker do Capcom phát hành dưới dạng một bản báo cáo qua góc nhìn của Albert Wesker lại có một số thông tin thú vị về Sherry. Ở cuối bản báo cáo này, Wesker suy đoán rằng Sherry cũng có khả năng trở thành một người đột biến. Tuy vậy, cũng giống như kịch bản Claire B, nó không trực tiếp khẳng định Sherry đã từng bị nhiễm virus. Dù sao đi nữa thì chi tiết này cũng cho thấy Wesker đã từng để mắt đến Sherry. Câu chuyện về Sherry trong Resident Evil The Dark Side Chronicles đi theo diễn biến của kịch bản Claire A trên bản gốc. Phần chơi lần này làm sáng tỏ thêm lý do dẫn đến việc Sherry xuất hiện tại sở cảnh sát Raccoon. Đó là Annette đã gọi điện đến trường bảo Sherry hãy rời khỏi lớp học và chạy đến sở cảnh sát. Tuy nhiên, chi tiết này lại tạo ra nhiều điều bất hợp lý vì theo dòng thời gian thì thời điểm đó đại dịch đã bùng nổ và hỗn loạn đã xảy ra khắp thành phố. Việc chọn diễn biến game theo đường Claire A một lần nữa cho thấy Capcom gián tiếp phủ nhận kịch bản Claire B và chọn A là cốt truyện chính thống. Resident Evil 6 đóng vai trò là một nguồn xác nhận nhiều thông tin về Sherry, đặc biệt là chi tiết Sherry thực sự là một người đột biến với khả năng tự hồi phục. Điều này khẳng định sự suy đoán trong bản báo cáo của Wesker. Mặt khác, Sherry cũng được xác định vừa là một tù binh bị lợi dụng để phát triển C-Virus, vừa là mẫu vật quý giá được bảo vệ khỏi những kẻ có âm mưu riêng bên ngoài như Wesker. Resident Evil 2 Remake tiếp tục cung cấp thêm một số chỉnh sửa khác cho lý lịch của Sherry. Câu chuyện được làm lại theo hướng kịch bản Claire A trước đây. Ngoài phần chơi mới là bị Brian Irons bắt cóc và cuộc chạy trốn ở viện mồ côi, thì lý do Sherry đến sở cảnh sát cũng được sửa lại so với Resident Evil The Dark Side Chronicles là cô bé gọi điện cho mẹ mãi mà không có ai bắt máy nên mới đến sở cảnh sát lánh nạn. Ngoài ra, Annette cũng là người trực tiếp tiêm vaccine cứu Sherry, trong khi ở bản gốc là Annette chết trước đó còn Sherry được tiêm trên xe lửa ở đoạn sau cuối. Những điều thú vị về Sherry Birkin. Ngoại hình của Sherry có sự sai biệt giữa trong game và trong phim cắt cảnh ở Dark Side Chronicles. Trong khi chơi thì Sherry có màu tóc sẫm hơn, gần như thành màu nâu, còn trong các phim cắt cảnh thì tóc cô bé màu vàng. Băng đeo đầu của Sherry cũng có sai biệt khi nó màu đỏ trong khi chơi và biến thành màu tím trong các phim cắt cảnh. Trong Wesker Report, Albert Wesker viết rằng Sherry đã an toàn trong tay hắn. Điều này ám chỉ Wesker đang giữ Sherry. Tuy nhiên, trong quyển sách Inside of Biohazard The Dark Side Chronicles, điều này được lý giải rõ hơn là Wesker có cài gián điệp trong chính phủ và luôn theo sát Sherry mọi lúc, mọi nơi. Mặc dù Sherry luôn cho rằng William gọi tên mình, việc đó chỉ thực sự diễn ra ở những phiên bản không chính thống của Resident Evil như Resident Evil Operation Raccoon City, Dark Side Chronicles và phiên bản bị hủy bỏ Biohazard 1.5. Chỉ đến khi Resident Evil 2 Remake ra mắt thì chúng ta mới thực sự nghe William Birkin gọi tên con gái trong tiếng gầm thét của mình. Trong bản DLC Echo 6 của Resident Evil Operation Raccoon City, Sherry đã chú ý rằng con quái vật G-Monster có thể là cha mình. Điều này không xảy ra ở phiên bản gốc Resident Evil 2. Phải mãi cho đến Resident Evil 6, cô bé mới nhớ lại khi nhận ra khả năng đột biến đặc biệt của mình có từ việc nhiễm G-Virus. Tuy vậy, ở Resident Evil 2 Remake thì Sherry có vẻ đã nhận ra William trong hình hài quái vật. Ở Resident Evil 2 Remake, mô hình của Sherry vẫn có hitbox, vùng xác nhận trúng đòn khi tác động lên mô hình nhân vật và là căn cứ để tính sát thương nhận vào, theo chuẩn chung của mọi nhân vật, mặc dù phần chơi của cô bé không hề có kẻ địch nào. Tuy nhiên, nếu dùng cheat hoặc bug cam để thoát ra khỏi khu vực trại trẻ mồ côi đi ra bên ngoài chỗ có zombie thì cô bé vẫn bị tấn công và mất HP. Tuy nhiên, khi Sherry cạn HP thì game sẽ đứng lại do cô bé không có sẵn phần động tác gục chết. Điều này khiến game bị rối và treo. Đến đây thì người chơi chỉ còn cách tắt nhanh game để load lại điểm save gần nhất. Định mệnh mờ nhạt của một nhân vật. Sherry Birkin như có một định mệnh phải tồn tại một cách mờ nhạt,
cô bé xuất hiện với vai trò hỗ trợ cho hai nhân vật chính trong Resident Evil 2. Nhưng trong khi Ada Wong làm cùng vai trò hỗ trợ lại được phát triển nhiều hơn ở các bản sau, thì Sherry gần như biến mất khỏi dòng truyện chính. Điểm đậm nét nhất của Sherry là ở Resident Evil 6 khi trở thành nhân vật chính nhưng lại phải chia vai với 5 nhân vật khác, trong khi ở các bản Resident Evil khác thường chỉ chia vai trong 2 nhân vật chính. Với sự mờ nhạt của mình, kèm theo sự chú ý bị hướng đến các nhân vật quan trọng hơn, khả năng trở lại của Sherry với vai trò nhân vật chính trở nên rất mong manh, đặc biệt sau khi Resident Evil được reboot từ phần 7. Các nhân vật tuyến cũ càng khó trở lại hơn. Các suất trở lại hầu hết dành cho những nhân vật lớn bao gồm bộ tứ trụ cột Claire, Leon, Chris, Jill, nên nếu may mắn lắm, có lẽ Sherry sẽ lại được đóng vai hỗ trợ hoặc NPC góp mặt cho vui. Sau khi nhìn lại toàn bộ, bạn có thể nhận ra Sherry Birkin không chỉ có một cuộc đời bi thảm trong cốt truyện mà còn có một số phận mờ nhạt trong danh sách các nhân vật ưu tiên của Capcom. Thôi thì cũng có thể tạm an ủi là cùng với Sherry, chúng ta còn có Rebecca Chambers, Barry Burns và đặc biệt là lãng tử Billy Cohen hay anh hùng siêu đen đuổi Carlos Oliveira. Đến đây thì cũng kết thúc video về cô bé Sherry Birkin. Mặc dù gọi là cô bé, nhưng giờ nàng đã là một cô gái trưởng thành xinh đẹp rồi. Còn những người con gái mà chúng ta từng coi là waifu đã ngót nghét tuổi 30-40 cả rồi. Ôi chao, thời gian trôi qua nhanh quá mà. Ngoài Rebecca Chambers thì anh em còn muốn Mọt làm về nhân vật nào nữa không? Hãy cứ mạnh dạn comment vì Mọt sẽ đọc mọi bình luận đó nha. Còn bây giờ thì like video đi chờ chi, và hẹn gặp lại mọi người vào 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần.